Xin chào các bạn, hôm nay thì chúng ta lại tiếp tục sang tuần 1 bài số 3 của Somatome N3 nhé. Thì cấu trúc đầu tiên thì chúng ta sẽ học về mitai. Ok, thì bây giờ mình sẽ vào cách chia của nó luôn nhé. Đầu tiên thì các bạn đồng từ đưa về dạng Fusuke cho mình. Thì Fusuke ở đây gồm có 3 dạng đúng không? Đó là Veru, Venai và Veta. Đúng chưa? Còn danh từ nhé, danh từ thì các bạn không cần phải các bạn không cần phải thêm nô vào đâu nhé, hoặc là không cần phải thêm đà vào đâu nhé. Các bạn danh từ các bạn cọc trực tiếp cho mình. Ok chưa? Rồi, thì tại sao mình lại ghi là mitai đà, mitai ní, mitai na danh từ? Thì các bạn chú ý cho mình nhé. Mitai các bạn ví như một danh từ cho mình nhé. Mitai ví cho mình như một tính từ đuôi na nhé. Các bạn ví cho mình như một tính từ đuôi na. Ok chưa? Thì khi mà mitaida thì khi nó là đứng ở cuối câu, kết thúc câu luôn đấy. Ví dụ như là mình đọc là mitaida. Còn khi mà nó kết hợp với một động từ nào đấy, được chưa? Khi kết hợp một động từ nào đấy nữa thì khi đó mình sẽ thêm ní vào cho mình nhé. Ok. Và khi mà nó kết hợp với một danh từ đứng phía sau nhé, thì khi đó mình sẽ dùng là mitaina. Đúng không? Các bạn học rồi, tính từ đuôi na mà kết hợp với danh từ thì các bạn phải thêm na vào đúng không? Ví dụ như là kire đúng không? Thì kire na hito. Đấy, kiểu thế thì khi đó các bạn phải thêm na vào đấy cho mình. Ok chưa? Rồi thì ý nghĩa của nó thì cũng đơn giản thôi. Nó có nghĩa là giống như, hoặc như là, hoặc là có vẻ. Được chưa? Rồi, cách sử dụng của nó là gì? Nó diễn tả một suy đoán của người nói. Được chưa? Nó kiểu như người ta đã nghe được thông tin nào đấy rồi, hoặc là người ta nhìn thấy thông tin nào đấy, người ta sẽ đưa ra một suy đoán. Được chưa? Đây thì là ý nghĩa cách sử dụng. Và bây giờ mình sẽ xuống ví dụ cho các bạn nhé. Rồi, câu đầu tiên này. Kare no hanashikata wa onna mitai da. Đúng không? Mitai da là kết thúc câu này, các bạn hình dung không? Được chưa? Đây các bạn thấy mitai nó nằm ở cuối câu đúng không? Thì các bạn có thể là mitai để cũng được. Còn đây mình ghi về dạng thông thường thôi. Ok chưa? Thì ý nghĩa câu này thì cũng đơn giản thôi, nó bằng với onano no yoda. Thì yoda mình đã học ở chương trình D4 rồi đúng không? Thì nó có nghĩa là giống như là đúng không? Đấy, thì khi đó mình sẽ dịch cái câu này là gì đấy? Cái cách nói chuyện của anh ấy á thì giống như là người phụ nữ, người con gái. Đúng không? Đấy thì người ta đưa ra hai cái sự việc người ta so sánh đúng không? Đấy, ok chưa? Thì nó giống như cấu trúc các bạn được học ở N4 rồi ấy. Rồi, cái tiếp theo này. Koko no suna wa hoshi mitai na katachi o shiteiru. Rồi, các bạn nhìn cho mình nhé. Đây, các bạn thấy có mitai nhưng khi đó nó bộ nghĩa cho danh từ đúng không? Đây, danh từ là katachi đây. Thì khi đó nó sẽ thêm na vào đây cho mình. Đấy chứ, nó thêm na vào đây. Tại vì tính từ đuôi na mà kết hợp với danh từ thì mình phải thêm na vào đúng không? Các bạn học ở bài tính từ rồi đúng không? Thì khi đó nó sẽ cái này đúng không? Bây giờ mình dịch cho các bạn thì các bạn dễ hình dung hơn này. Cái hạt cát ở đây ấy nó có cái hình thế giống như là một ngôi sao. Đúng không? Hạt cát, ngôi sao. Đấy, hai sự vật hiện tượng khác nhau, nó đưa đi so sánh. Các bạn thấy không? So sánh thằng này giống như thằng này. Ok. Đấy thì các bạn có phải là cái từ mitai này nó bố nghĩa cho từ katachi không? Nó không phải bố nghĩa cho động từ này đúng không? Nó bố nghĩa cho danh từ. Thì khi đó nó thêm na vào. Được chưa? Câu thứ 3 nhé. Kono apato wa dare mo sunde inai mitai da. Ok, thì nó đứng ở cuối câu đúng không? Đứng ở cuối câu thì nó kết thúc câu luôn. Rồi, thì ý nghĩa cây này là gì đây? Đây nó cũng có tương tự này. Sunde inai yoda đúng không? Yoda này. Rồi bây giờ mình dịch nhá. Cái chung cư này ấy thì hình như là không có ai sống ở đó. Đúng không? Không có ai đang sống ở đó. Hình như là đúng không? Rồi, câu tiếp theo nhé. Ashita wa ame mitai ne. Rồi nó cũng là ame no yoda này, được chưa? Thì ý nghĩa câu này là gì đây? Ngày mai thì hình như là trời mưa. Rồi, ok chưa? Tiếp theo, câu tiếp theo nhé.
Risa mitai ni Nihongo wa umaku naritai. Rồi, các bạn tại sao các bạn lại các bạn có hiểu tại sao nó lại là mitai ni ở đây không? Mà tại sao không phải là mitai na? Đúng không? Tại vì nó đứng gần danh từ này. Tại sao nó lại phải thêm ní vào, nó lại không thêm na? Tại vì mình giải thích cho các bạn nhá. Cái từ mitai này nó sẽ bổ nghĩa cho cái từ naritai này. Được chưa? Nó bổ nghĩa cho cái thằng này. Chứ nó không bổ nghĩa cho thằng Nihon này. Ok chưa? Nó không bổ nghĩa cho thằng Nihon này, Nihongo này, cho nên là nó sẽ không thêm na vào đây được, mà nó phải là bổ nghĩa cho thằng này. Được chưa? Và bây giờ mình dịch thì các bạn sẽ dễ hiểu hơn này. Tôi đúng không? Tôi muốn gì? Muốn trở thành, đúng không? Giỏi tiếng Nhật, đúng không? Giỏi tiếng Nhật giống như là anh Linh. Đó, được chưa? Giống như là anh Linh. Giỏi trở nên, đúng không? Mình muốn trở nên là giỏi tiếng Nhật giống như anh Linh. Vì anh Linh nói tiếng Nhật rất là giỏi, đúng không? Cho nên là mình mong muốn là mình sẽ được giỏi giống như anh ấy. Ok chưa? Và các bạn chú ý cho mình cái điểm cách kết hợp của mitai và yoni nhé. Nó kết hợp nó khác nhau nhé. Các bạn chú ý cho mình nhé. Động từ thì nó sẽ là giống nhau, nhưng đối với danh từ nhé, đối với danh từ thì nó hoàn toàn khác nhau. Danh từ mà nó còng trực tiếp, được chưa? Danh từ nó không có no, được chưa? Thì các bạn còng với cho mình là mitai, được chưa? Còn khi các bạn muốn còng với thêm no nữa thì danh từ no zoda, được chưa? Hoặc là dồn ý, các bạn tùy các bạn zoda dồn ý cũng được, được chưa? Còn các bạn mà kết hợp ngược lại thì là các bạn là sai nhá. Ví dụ các bạn danh từ no mitai là sai, hoặc là danh từ còng trực tiếp với dồn ý sai luôn, được chưa? Nó khác nhau ở cái điểm đấy, và cái điểm mấu chốt đấy là các bạn để các bạn làm trong đề thi GLBT nhé. Các bạn chú ý cho mình, chứ không các bạn, nếu các bạn không để ý chi tiết này mà các bạn nhìn xuống đáp án các bạn thấy mitai và dồn ý thì các bạn thấy là hai ý nghĩa này nó giống nhau, mà bây giờ mình chọn một trong hai thì không được, đúng không? Cho nên các bạn bỏ qua hai cái đáp án, các bạn gạch hết, thì cái tỷ lệ các bạn chọn đáp án là các bạn đã bị sai. Ok chưa? Các bạn phải nhớ cái chi tiết nhỏ này cho mình để các bạn biết là mình nhìn thấy có no cái thì mình có thể là mình chọn được dồn ý, còn mình thấy không có no thì mình gạch dồn ý đi, và mình có thể là mitai là đáp án đúng. Ok chưa? Các bạn chú ý cho mình cái điểm mấu chốt này nhá. Được chưa? Rồi bây giờ mình sang cấu trúc thứ hai cho các bạn nhé. Rồi, cấu trúc này thì các bạn chỉ có việc là danh từ cộng với rashi thôi. Ok, danh từ rashi thì ý nghĩa của nó là đúng là, giống như là, và nó cũng có một nghĩa nữa, đó là nghe nói là nữa. Được chưa? Các bạn có thể ghi vào đây cho mình luôn nhé, là nghe nói là đấy nhé. Được chưa? Ok chưa? Các bạn chú ý cho mình cái này nhé. Rồi, thì cái cách sử dụng của nó là như thế nào đây? Dùng để thể hiện rất rõ những đặc tính của sự vật được nói tới trong danh từ đó. Các bạn thấy, dùng để thể hiện rất rõ những cái đặc tính là nó so sánh y hệt như cái sự vật hiện tượng đó. Được chưa? Ví dụ, mùa xuân đúng không? Thì các bạn thấy nó là một sự ấm áp. Mùa đông thì các bạn sẽ thấy là lạnh lẽo. Ok chưa? Và các bạn nhìn vào thấy đứa trẻ thì các bạn nói nó giống như đứa trẻ. Ok, nó đúng cái bản chất của nó nha, các bạn chú ý cho mình nha, đúng cái bản chất của nó. Được chưa? Người ta đây cái cách sử dụng đây rồi đúng không? Đây. Rất rõ những đặc tính, được chưa? Rồi, thì mình sẽ có một số ví dụ như cho các bạn này. Kodomorashi, đúng không? Là gì? Giống như là đứa trẻ. Otokorashi, giống như là một người đàn ông, đúng không? Onarashi, giống như một người phụ nữ, là cái đặc tính đấy thể hiện ra cái người đấy là người phụ nữ. Ok chưa? Mình không thể so sánh là cái người đàn ông này giống như là người phụ nữ này, không so sánh như thế.
nhé. Nếu các bạn so sánh như thế thì các bạn phải dùng cấu trúc ngữ pháp khác. Ok chưa? Watashi rashi. Đấy, đúng là tôi, đúng không? Giống là tôi. Kimi rashi là giống như là cậu hoặc là đúng là cậu. Ok chưa? Rồi, bây giờ mình sẽ sang ví dụ cho các bạn nhé. Mình có một số cái mình liệt kê ở đây cho các bạn. Khi các bạn gặp thì các bạn có thể sử dụng vào những cái tình huống nào mà nó đúng bản chất, đúng đó, cái đặc tính đó thì các bạn dùng rashi cho mình nhé, đúng bản chất nhé. Rồi, bây giờ mình sẽ dịch ví dụ cho các bạn này. Kyou wa haru rashi atatakatta desu. Rồi, và bây giờ cái từ rashi này là một tính từ đối y nhé. Các bạn chia nó như một tính từ đối y bình thường nhé. Ví dụ như các bạn đưa về rằng là quá khứ đi thì các bạn sẽ đọc là rashikatta, bỏ y thêm katta. Còn các bạn đưa về rằng phụ đình đi thì các bạn sẽ nói là rashikunai, hoặc là phụ đình của quá khứ thì là rashikunakatta, được chưa? Vân vân. Các bạn tùy vào từng tình huống một để mình xử lý nhé. Rồi, thì ý nghĩa câu này đây các bạn có thấy không? Hontoni haru dato kanjiru là mình cảm thấy, đúng không? Thật sự là mùa xuân. Thì nó so sánh đúng bản chất của nó, được chưa? Là mùa xuân là thể hiện cái sự ấm áp, đúng không? Chứ không phải mùa xuân mình cảm thấy lạnh, được chưa? Mùa xuân nó đúng là bản chất của nó là sự lạnh, sự ấm áp trong đó. Ok, thì hôm nay thì mình sẽ dịch là gì? Hôm nay thì rất là ấm áp, giống như là mùa xuân, đúng không? Là mùa xuân, thực chất là mùa xuân. Ok, tiếp theo nhé. Watashi wa yousei rashi yofuku wa amari kimasen là gì? Ý nghĩa đây người ta có ghi cho các bạn này. Minna ga yousei no fuku da to kanjiru là mọi người cảm thấy cái đồ đấy là đồ nữ tính, đồ của phụ nữ. Ok, thì bây giờ mình dịch ý nghĩa câu cho các bạn nhé. Tôi thì sao đây? Thì những cái đồ trang phục ấy, mà quần áo ấy thì giống như là nữ tính ấy thì tôi không hay mặc, được chưa? Thì là ở đây thì tôi ở đây là gì? Tôi ở đây là một người con trai, được chưa? Nó chỉ có mặc đồ con trai, nó không có kiểu mặc đồ của con gái, được chưa? Đấy, thì đấy là nó so sánh đúng bản chất của nó ở trong câu này. Ok chưa? Thì đấy là cấu trúc thứ hai nhé, các bạn chú ý cho mình nhé. Rồi mình sang cấu trúc thứ ba cho các bạn này. Cấu trúc thứ ba thì các bạn cũng là danh từ cộng với ứt phôi, ứt phôi thì ý nghĩa của nó là có vẻ như, giống như là, hoặc là gần như là. Cách sử dụng của nó là gì đây? Dùng để nói về một đặc tính của một sự vật hoặc một sự việc không tốt, được chưa? Nó sẽ là cái tỷ lệ của nó sẽ là thường là chê bai, khinh đi, ok chưa? Đấy, các bạn chú ý cho mình cái này nhé. Nói về một đặc tính của một sự vật nó không tốt, thể hiện cái sự không tốt ở đây nhá. Mình có ví dụ cho các bạn này. Kodo moppoi là nó kiểu như là so sánh là nó y hệt như thằng đứa trẻ con ấy, kiểu như là nó so sánh một cái người đàn ông, một cái người trưởng thành, mà kiểu cái cách ăn nói, rồi cái cách đi đứng, rồi giao tiếp, rồi ăn mặc, nó y hệt như một thằng trẻ con ấy, được chưa? Rồi, otokopoi như là, đúng không, có vẻ như là một người đàn ông. Onnapoi là giống như là một người phụ nữ. Kuropoi gần như là đen, đúng không? Kiểu như là nó là đen, đen là lên tới 98% hoặc 90% là một màu đen. Vừa các bạn mua ô tô, đúng không? Thì ô tô đấy là toàn là màu đen, được cho các bạn nói là hình như gần như là một màu đen cả luôn. Còn những cái trang trí như kiểu màu trắng, rồi logo thì có màu xanh, rồi chỉ đấy nó đệm thêm vào, được chưa? Còn hầu như là màu đen hết. Ok, Siropoi là gần như là màu trắng, đúng không? Ví dụ như là khi mà mình già đi, đúng không, tóc mình ấy, nó bạc trắng, đúng không? Vì thế thì khi đó mình, đầu mình sẽ là màu tóc sẽ là bạc hết, đúng không? Còn nó sẽ có những cái cổng, nó sẽ có những cái tóc màu đen, đúng không? Nó chỉ có là một ít số tối thiểu thôi, được chưa? Rồi, Mijupoi
Mizuppoi là kiểu như là gần như là giống như là nước ấy. Ví dụ như mình mua một chai sữa về uống đúng không, kiểu nó lạt đấy, nó lạt giống như là một chai nước bình thường mình hay uống thôi. Ok. Amappoi này thì nó giống như là vị ngọt đúng không? Được, ok. Thì đây là một số cái so sánh về đặc tính của một sự vật hiện tượng nhé. Và nó có thể là kết hợp với động từ nữa. Ví dụ như là sau các bạn lên cao ấy thì nó sẽ có kết hợp động từ. Ví dụ như cái động từ là bỏ mát xử đi, các bạn cộng với ứt bôi. Được chưa? Ví dụ như mình có một cái số động từ như là wasure này, akimat, wasuremat, akimat đấy, thì các bạn có thể là đây nhé, wasure đây, hoặc là có thứ là đúng không? Thì wasurepoi là dễ quên, mình dịch cái này là mình dễ quên đấy, hoặc hay quên, được chưa? Còn akipoi là dễ chán, hay chán, được chưa? Kiểu như khi mà mình tuổi càng cao ấy thì mình dễ bị hay quên đúng không? Thì người ta hay dùng cái này là toshio toru toki wasurepoi. Kiểu khi mà mình lớn tuổi lên á, thì mình sẽ hay quên, dễ quên đúng không? Hoặc là mình ngày nào cũng ăn cá, hoặc là ngày nào cũng ăn thịt, thì mình nhanh dễ bị chán đúng không? Đấy, thì khi đó các bạn lên trình độ cao hơn thì nó sẽ có những cái kết hợp này nữa. Bây giờ hiện tại thì các bạn hỏi cho mình về danh từ trước, ok chưa? Thì bây giờ mình sẽ dịch cho các bạn một số câu dưới đây nhé. Ano sogakusei wa otonappoi. Đây, các bạn giống không? So sánh hai sự vật hiện tượng nó không giống nhau này. Thấy chưa? Nếu mà nó đúng bản chất của nó, được chưa? Thì nó sẽ lại dùng là rashi. Còn đây, nó so sánh hai hiện tượng sự vật hoàn toàn khác nhau, đúng không? Đây, một thằng học sinh làm gì mà giống như người lớn được, đúng không? Thằng học sinh thì nó đang còn nhỏ, được chưa? Nhưng mà đây người ta so sánh học sinh này theo những cái cách nói chuyện, theo những cách đi đứng, theo những cách ăn mặc thì nó giống như là một người lớn, không phải là trẻ con nữa, được chưa? Thì là gì đây? Cái học sinh tiểu học kia thì giống như là người lớn, đúng không? Đây, giống như là, gần như là người lớn. Đó, ok. Rồi tiếp theo, câu tiếp theo nhé. Kono ryori wa aburapoku te iyada. Rồi, cái món ăn này thì vì là gần như là dầu mỡ, đúng không? Toàn là dầu mỡ cho nên tôi không ăn, tôi chán, tôi ghét. Được chưa? Thì người ta so sánh cái món ăn này nó toàn là dầu mỡ, như kiểu xào rau, hay là mình xào một cái nấu kho cá, hay là nấu thịt gì đấy, đúng không? Các bạn nhìn thấy vào đó, các bạn thấy giống như toàn là dầu mỡ là đa số là chiếm đến 80 đến 90%. Cho nên người ta không thích ăn. Ok chưa? Tiếp theo nhé, câu 3 nhé. Yoshida-san wa kuroppoi o kiteita. Rồi, anh Yoshida đúng không? Anh Yoshida thì đang mặc cái áo len mà gần như là đen xì. Kiểu cái màu đen đấy là chiếm đến 80 đến 90% rồi. Còn như kiểu cái khóa là màu trắng, hoặc là cái túi màu đỏ hay là gì đấy, nó chỉ chiếm một ít thôi. Còn hầu như là cái toàn bộ áo đó là màu đen hết. Ok, các bạn đã hình dung ra được 3 mẫu câu này chưa? Đấy, các bạn mà 3 mẫu câu này thì mình vừa giải thích và mình vừa hướng dẫn cho các bạn học. Nếu mà các bạn còn thắc mắc ở mẫu câu nào mà các bạn chưa hiểu đúng cái bản chất của cái mẫu câu đó, thì các bạn có thể bình luận phía dưới để mình giải đáp thắc mắc cho các bạn nhé. Ok, thì đấy là qua 3 mẫu câu rồi nhé. Bây giờ mình sẽ áp dụng nó vào bài tập cho các bạn nhé. Đây, bài tập ngữ pháp. Ok, các bạn mà muốn theo dõi hết video của mình thì các bạn có thể là tìm kiếm là Quang Vinh GB, thì các bạn có thể theo dõi tất cả các ngữ pháp N3 nhé. Rồi bây giờ mình sẽ vào bài tập cho các bạn này. Đây, Tadashi ni maru o tsuke nasai là hãy khoanh tròn vào cái đáp án chính xác, đúng không? Ok, bây giờ mình sẽ hướng dẫn và mình phân tích để mình chọn đáp án cho các bạn nhé. Rồi, câu đầu tiên này. Fuyuna no ni kyo wa atatakaku te nani nani desu.
Rồi các bạn sẽ sử dụng là rashi hay là mitai. Thì các bạn dịch thì cái nào cũng đúng. Được chưa? Rashi, được chưa? Hình như là hoặc là như là mùa xuân. Cái này cũng như là, hình như là mùa xuân, đúng không? Nhưng mà các bạn phải chú ý cho mình một cái điểm đây này, đây nhá. Mặc dù là mùa đông nhưng hôm nay thì vì là ấm áp, nó giống như là mùa xuân, đúng không? Theo như mình dịch là giống như là mùa xuân. Thì các bạn nghĩ cho mình cái mùa đông thì nó ấm không? Được chưa? Nó mùa đông thì chắc chắn nó sẽ không ấm rồi, đúng không? Mùa đông nó sẽ lạnh. Nhưng mà người ta lại so sánh cái mùa đông với là mùa xuân. Thế thì hai sự vật hiện tượng nó hoàn toàn là không giống nhau. Thì nó có phải là đúng bản chất của nó không? Được chưa? Thì cái thằng này là phải đúng bản chất. Cái này không đúng bản chất của nó, các bạn gạch cho mình. Đúng không? Nó so sánh hai sự vật hiện tượng nó không liên quan gì đến nhau cả. Mùa đông thì là của mùa đông, mà ấm áp thì là của mùa xuân. Được chưa? Nên các bạn chọn cho mình là Haru Mitai. Ok. Câu 2 nhá. Haha wa itsumo nani nani fuku o kiteru. Rồi, mẹ của tôi thì lúc nào cũng đang mặc cái bộ quần áo. Rồi, giống như là bọn trẻ. Đúng không? Hay là cũng cái này cũng tương tự là giống như là bọn trẻ hoặc là gần như là bọn trẻ. Thì cái này mẹ của tôi thì các bạn phân tích một chút. Mẹ của tôi thì là người lớn tuổi. Ok chưa? Người lớn tuổi. Mà người lớn thì phải là giống như người lớn, đúng không? Mặc cái bộ trang phục giống như người lớn thì mới nói về đúng bản chất, đúng không? Cái này không không đúng bản chất rồi. Cho nên các bạn chọn đáp án B cho mình. Ok chưa? Nó không đúng bản chất của người mẹ. Người mẹ là người lớn, mà người lớn thì mặc quần áo nó phải là giống như người lớn. Ví dụ như là Onna Onna Rashi. Ok, Onna Rashi, ok, câu này ok. Nhưng mà đây Kodomo Rashi không phải. Được chưa? Đó, đơn giản thế thôi. Các bạn chú ý cho mình những cái mà mình hướng dẫn đấy thì các bạn áp dụng vào các bạn làm nhé. Rồi, câu 3 nhá. Nigeta no wa nani nani kuruma deshita. Rồi, ok. Cái việc mà đã tháo chảy đấy ấy thì là một cái xe ô tô, đã là một cái xe ô tô mà gì đấy Kuropoi, toàn là màu đen, gần như là màu đen. Kuromitai như là màu đen. Đó, ok. Thì bây giờ mình sẽ xem nhé. Thì cái này thì các bạn sẽ chọn được đáp án nào trong câu. Thì nhưng cái này thì mình sẽ chọn đáp án A rồi, đúng không? Đây là Kuropoi, hầu như là màu đen, đúng không? Mitai thì dùng để so sánh cái này không hai sự vật hiện tượng, mà cái này là nó sẽ là có một sự vật thôi, đúng không? Đây chỉ có kuruma thôi, đúng không? Là một cái ô tô thôi. Đây không có hai sự vật hiện tượng, đúng không? Đây chỉ có một sự vật, đó là cái xe ô tô, toàn là màu đen thôi. Được chưa? Còn người ta mà so sánh như kiểu là xe máy đây với ô tô đây thì khi đó các bạn sẽ là so sánh hai sự vật hiện tượng. Cái này không. Ok. Tiếp theo nhé. Jiken o uketa kedo gogaku wa nani nani desu. Rồi gì đây? Tôi đã dự thi, đúng không? Tôi đã dự thi. Thế nhưng mà cái việc độ thì gì đấy? Như hình như là hoặc là giống như là rất là khó, hay là gần như là khó. Thì khi đó các bạn sẽ chú ý cho mình nhé. Cái này hai sự vật nó hoàn toàn khác nhau, đúng không? Dự thi thì không biết độ hay không, đúng không? Hai sự vật hoàn toàn khác nhau, người ta đem đi so sánh, cho nên các bạn chọn đáp án A cho mình nhé. Cái này thì không phải. Ok, không phải. Đấy chưa? Hai sự vật hiện tượng hoàn toàn khác nhau, đúng không? Các bạn dự thi và cái việc độ thì nó hoàn toàn khác nhau, đúng không? Có lúc là các bạn không thể độ được, được chưa? Cho nên người ta sẽ đem so sánh, người ta đem ra so sánh, được chưa? Là gì? Cái việc mà mình đã thi ấy, thế nhưng mà cái độ hay không thì rất là khó, người ta cảm thấy là rất là khó. Kiểu người ta làm trong đề thi ấy, người ta thấy là cái này mình làm đang còn hơi sai, được chưa? Cho nên là mình cảm thấy là không độ. Được chưa? Ok. Đây là câu 4 nhé. Thì sang câu 5 cho các bạn này. Uchi no kon ni wa nani nani genki ni soratte hoshi. Gì đây? Tôi muốn chăm sóc con, đúng không? Tôi muốn chăm sóc đứa con ở nhà thì nó lúc nào cũng khỏe mạnh.
và lớn lên. Rồi, bây giờ mình sẽ xem nào. Cái nào thì nó sẽ đúng bản chất nó hơn đúng không? Đây, thì khi đó các bạn đứa con này. Được chưa? Đứa con ở nhà thì nó sẽ đúng giống bản chất của nó là một đứa trẻ thôi. Đúng không? Mình cảm giác mình thấy nó giống như một đứa trẻ thì nó so sánh đúng bản chất của nó. Còn đây mình không thể so sánh được, đúng không? Mình chỉ so sánh là cái người lớn, được chưa? Cái người lớn thì giống như là bọn trẻ thì ok, hợp lý. Nhưng đây là đứa trẻ thì nó đúng bản chất của nó là đứa trẻ rồi. Đúng chưa? Quanh thôi các bạn ơi. Thì câu này mình sẽ đọc và mình sẽ dịch lại các bạn nhé. Uchinoko ni wa koromo rashiku genki ni choratte hoshii. Tôi muốn chăm sóc đứa con tôi. Được chưa? Ở nhà thì nó luôn khỏe mạnh và giống như là một đứa trẻ. Đấy, luôn khỏe mạnh giống như là một đứa trẻ. Ok chưa? Đấy là bài 1 nhé. Rồi mình sang bài 2 này. Bài 2 này thì người ta yêu cầu các bạn là sắp xếp, đúng không? Sắp xếp những cái số dưới đây này, sắp xếp số dưới đây này và hãy hoàn thành đoạn văn chính xác này, rồi hãy ghi cái số đấy vào dấu gạch này này. Ok chưa? Và các bạn ghi vào đây nhé. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm câu này nhé. Rồi, ima kara o hanashi suru no wa usho nani nani hanashi desu. Gì đây? Đầu tiên nha, các bạn nhìn hình dung cho mình nha. Hanashi này, được chưa? Nếu mà nó kết hợp với mitai thì khi đó là nó sẽ là mitai na, đúng không? Mà uso no honto là gì? Là cái sự thật của nói dối. Đấy, các bạn dịch thế là các bạn đã thấy không được rồi đúng không? Thì khi đó mình sẽ không thể cho hai cái thằng này lên đây được, đúng không? Và khi đó các bạn chỉ có là mitai lên đây, đúng không? Danh từ cổng mitai luôn, đúng không? Thì khi đó mình sẽ ghi cho các bạn đây nhá. Mitai. Ok. Và khi đó Honto nó sẽ kết hợp với thằng Hanashi, đúng không? Mà hai danh từ kết hợp với nhau thì khi đó các bạn sẽ có là no, đúng không? No nằm giữa thì khi đó no nó nằm ở đây rồi. Được chưa? No nằm ở đây rồi. Thì khi đó cái từ này nó sẽ là honto, đúng không? Honto. Được chưa? Và khi đó còn từ na này nữa thì nó nối đến đây thôi. Tại vì tính từ đuôi na, đúng không? Mình đã nói rồi đúng không? Tính từ đuôi na mà kết hợp với một danh từ thì nó phải thêm na vào. Ok. Ok chưa? Nó phải thêm na vào đây. Tại vì đây là cái cụm này là cụm danh từ mà này. Hontono Hanashi, đúng không? Là cụm danh từ. Mà khi tính từ đuôi na mà kết hợp với danh từ thì các bạn thêm na vào đây cho mình. Ok. Và câu này mình sẽ đọc cho các bạn là gì đây? Và mình để mình ghi số thứ tự vào cho các bạn dễ hình dung đây nhé. Đầu tiên mitai là câu 1 này. Na sẽ là 4 này, đúng không? Tiếp theo honto sẽ là 3 này. Và cuối cùng no sẽ là 2, đúng không? 2. Và kết quả của cái này là 1 4 3 2 nhé. Ok, thì bây giờ mình sẽ đọc luôn câu này để mình dịch cho các bạn nhé. Ima kara ohanashi suru no wa uso mitai na honto no hanashi desu. Rồi các bạn nhìn thấy có khiêm nhường ngữ ở đây không? Ohanashi suru. Thì khiêm nhường ngữ, ai là người thực hiện hành động này? Các bạn không cần biết, các bạn không cần hình dung ra chủ ngữ, nhưng các bạn cũng biết đây là khiêm nhường ngữ. Thì khiêm nhường ngữ sẽ là mình là người làm, đúng không? Thì khi đó mình sẽ dịch là tôi thôi. Được chưa? Từ bây giờ thì tôi sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện. Đó là cái câu chuyện là sự thật nhưng như là một câu nói đùa, câu nói dối. Giống như là một câu nói dối. Kiểu như là một câu chuyện như đùa ấy, đúng không? Câu chuyện như đùa. Đấy. Thì cái này nó sẽ là sự thật. Nó là sự thật, nó chiếm 80%. Được chưa? Kiểu mình đang ngồi nói chuyện, mình vừa ra vừa nói chuyện và mình vừa đùa với nhau ấy. Ok chưa? Rồi mình sang câu 6 nhé. Ashita wa nani nani tenki ni naru desu. Ok. Thì bây giờ các bạn sẽ nhìn xem Rashi, Aki và Harite và Yoku. Rồi bây giờ mình sẽ xem nhé. Đầu tiên thì động từ và cái trạng từ này thì nó không đi được với Rashi rồi. Nó chỉ có Aki và Rashi thôi, đúng không? Thì khi đó các bạn sẽ có hai đi về một, đúng không? 2 1. Ok chưa? Hai đi về một này.
Tiếp theo thì khi đó sẽ là dâu cử 4 sẽ đi về 3 thôi, đúng không? 4 đi 3. Ok chưa? 4 đi về 3. Rồi thì bây giờ các bạn xếp xem cho mình là 4 đi về 3 như thế nào, đi ở đâu? 2 đi về 1 là đứng đây hay là 2 đi về 1 đứng ở đây, đứng ở trước. Ok. Được chưa? Thì khi đó mình sẽ có là gì đây? Mình có TT này, TT thì nó sẽ tách hai mệnh đề vì nên, đúng không? Ok chưa? Thì khi đó mình sẽ có là 4 đằng đây, đúng không? Thì khi đó là 4 nó sẽ 4 trước, đúng không? Xong đến 3, đúng không? 4 nó nằm đây. Thì khi đó là dâu cự đi trước. Tiếp tục 3 là arete. Được chưa? Arete. Đây thừa một từ re nhé, các bạn xóa từ này đi cho mình nhé. Arete thôi. Ok. Tiếp theo là akirashi, đúng không? Đây 2 đi 1 này. Akirashi. Ok chưa? Rồi, thì đơn giản thôi, đúng không? Bây giờ mình dịch nhá. Mình tách ra hai mình đề, đúng không? Vì nên này. Ok. Nó sẽ là, đây mình ghi đây cho các bạn nhé. Nó sẽ là 4 3 2 1 nhé. Được chưa? Ok. Và bây giờ mình dịch cho các bạn nhé. Ngày mai này, vì là trời nắng, đúng không? Vì là trời nắng. Còn ngày mai vì là trời nắng, cho nên là có lẽ là thời tiết đẹp giống như là mùa thu. Có lẽ là thời tiết đẹp giống như là mùa thu. Ok. Đấy, đơn giản thế thôi, đúng không? Các bạn cố gắng ôn bài và học thuộc cấu trúc ngữ pháp nhé. Đấy thì mình đã hướng dẫn cho các bạn học về tuần 1 bài số 3 rồi, đúng không? Thì các bạn cố gắng các bạn phân biệt được cho mình 3 mẫu câu đó nhé. Và đây các bạn có một kỳ thi rất là tốt nhé. Rồi ok. はい、皆さんお疲れ様です。皆さん毎日頑張ってくださいね。また今度。バイバイ。